Xin chào cả bạn, lại là Dan đây. Và đã rất lâu rồi tớ không quay video mới và tớ rất xin lỗi về điều đó. Nhưng mà tớ cũng có lý do riêng của mình, đó chính là tớ rất là bận thời gian vừa rồi. Tại vì tớ phải chuẩn bị bay qua lại Mỹ và các bạn thấy là bây giờ tớ đã đang ở Mỹ rồi. Đây là phòng tớ ở Mỹ và vừa bay sang Mỹ phát tớ đi học luôn. Và suốt 2 tháng vừa rồi là cứ học. Và ngoài học ra thì tớ còn phải đi tập này, nấu ăn các thứ này, nhiều bài tập, nhiều deadline này. Và năm nay thì khác năm ngoái, đó chính là năm nay tớ còn đi làm thêm nữa. Thế nên là tớ rất là bận. Nhưng mà chúng ta sẽ không đi sâu vào vấn đề đấy. Chúng sẽ đi luôn vào chủ đề ngày hôm nay. Đó chính là ngày hôm nay tớ muốn dẫn các bạn đến siêu thị tại Mỹ. Tức là đi mua đồ, thực phẩm các thứ ở Mỹ. Nó sẽ khác ở Việt Nam như thế nào. Ở Mỹ thì những cái thực phẩm nó khác thế nào này, nó đa dạng như thế nào này. Và mình sẽ cho các bạn thấy là mình sẽ đọc cái thông tin dinh dưỡng, tức là cái nutrition facts, và so sánh với các loại thông tin dinh dưỡng với nhau như thế nào và mình chọn loại nào. Vậy thì chúng ta bắt đầu luôn nhá. Bây giờ thì chúng ta đang ở siêu thị Big Y, một trong mấy cái siêu thị mà kiểu grocery khá là nổi ở Mỹ. Mình thì mình không có mic nhưng mà mình sẽ cố gắng nói to hết sức có thể để các bạn thể nghe thấy. Chỗ này là cái chỗ mà siêu thị người ta bán trứng ấy. Thì các bạn biết đi, khi mà trong quả trứng ấy thì cái phần lòng đỏ là cái phần chủ yếu là chứa chất béo không? Thì ở đây họ có sẵn những cái như thế này. Cái này là cái mà hoàn toàn là cái lòng trắng được tách ra. Nhưng mà người ta cũng có cả cái loại này là cái loại mà trứng họ đã đánh rồi, tức bao gồm cả lòng đỏ lòng trắng, nhưng mà họ tách béo ra nên là hoàn toàn là không có chất béo và rất là nhiều protein. Và đây là cách mà mình sẽ chỉ cho các bạn làm sao mà để đọc cái thông tin dinh dưỡng ấy, hay gọi là nutrition facts ấy. Thì khi mà các bạn mua gì cũng thế, nhìn thấy cái này đầu tiên này, nhìn đấy, đọc cái serving size xem là một cái serving size là bao nhiêu và trong này có bao nhiêu serving size, và một serving size là có từng này calorie, fat, carbs và protein. Đó là ba thành phần chính các bạn phải nhìn. Nó không phải là các bạn lấy bao nhiêu cái lượng nutrition fact được như thế đâu, mà là một serving size sẽ có từng đấy, nên các bạn lấy nhiều hơn thì nó sẽ có nhiều calo và nhiều fat, nhiều các thứ hơn đó. Hôm nay thì mình không có ý mua sữa chua, nhưng mà đi qua cái quầy này mình cũng muốn nói qua một chút. Đây là cái loại mà mình rất hay dùng, nó loại của Chobani. Loại này nó là non-fat plain Greek yogurt, tức là cái sữa chua Hy Lạp mà không đường và tách béo luôn. Nhưng mình đã nói ở trong cái post mà làm sao để chọn những cái thực phẩm từ sữa, và đặc biệt là sữa chua á, thì thường là đã có fat thì sẽ có rất nhiều carbs và đường, và thường ít carbs, sữa không đường thì sẽ có rất nhiều fat. Nhưng mà cái loại này là cái loại mà tôi thấy là thỏa mãn cả hai cái yêu cầu đấy ấy. Nên là nếu các bạn ở Mỹ thì mình sẽ suggest mua loại này. Còn không thì Việt Nam các bạn có mua Vinamilk không được cũng được, nhưng mà đến khỏi chơi thì làm. Đây là cái chỗ mà sữa bán sữa hạnh nhân, và đây là loại sữa hạnh nhân tớ hay mua. Thì tớ hay mua hoặc là của cái Silk Almond này, tớ sẽ chọn cái loại unsweetened, tức là cái loại không đường, sữa hạnh nhân không đường. Hoặc là tớ sẽ mua cái của Almond Breeze. Thì khi mà bạn chọn giữa hai cái, bạn so sánh xem là loại nào là tối ưu hơn, cái nutrition fact nào tối ưu hơn, thì thấy là hai cái như nhau. Nên là thôi thì mình sẽ chọn cái loại rẻ hơn mua thôi. Đây là cái chỗ mà người ta bán cơm và gạo ấy, nhưng mà ở Mỹ thì các bạn biết là khi mà người ta sản xuất một cái gì đó, họ sẽ luôn luôn sản xuất những cái loại kiểu đồ ăn mà thay thế, cái thực phẩm thay thế này cho những người mà với những cái loại diet khác nhau ấy. Thì ở đây họ có cả quinoa là một cái loại và carb rất là tốt. Còn nếu các bạn mà muốn low carb hơn nữa thì họ có cả cái loại mà cauliflower rice hoặc là broccoli rice. Đó cái loại mà cơm, tức là nó là từ súp lơ hoặc là cái hoa gì nhỉ, hoa bông cải à. Đây là cái cây súp lơ ấy, thì họ kiểu bào ra nó giống như cơm ấy để thay cho carbs ấy. Thì như thế nó rất là ít tinh bột. Đây bạn có thể thấy là cái nutrition fact này là kiểu một cái serving của nó chỉ có mỗi 25 calo này và 5g carbs này, nó rất ít carbs. Thì các bạn nào mà đang ăn trong cái chế độ keto ấy, paleo keto ấy, thì nó sẽ rất là ít carbs. Đây
đây là cái chỗ mà mình hay mua ức gà ấy. Thì ở Mỹ họ có cái đặc điểm là bạn mua càng nhiều thì nó càng rẻ. Là bình thường mình sẽ mua một cái khay mà nó tận 5 pound, tầm 2 cân gì đó như thế này này. Cái loại này mình sẽ ăn được trong tầm 1 tuần đến 2 tuần gì đấy. Hôm nay mình không có định mua gì từ lại vẫn còn ấy, nhưng mà mình chỉ muốn cho bạn thấy là đây là cái mà ức gà với Mỹ nó như thế. Và nó có rất là nhiều loại khác nữa. Đó. Và đây là cũng là ức gà này. Sao đây này là bắt đầu là thịt lợn rồi này. Và đến chỗ đây là thịt bò. Thì bò là họ sẽ phân ra, tự mình nghĩ là nó cũng giống Big C ở Việt Nam ấy. Thì ở Big C họ cũng phân ra như kiểu phần mông hay là phần thăn hay các thứ. Ở đây họ còn chia ra nhiều dạng hơn là các bạn muốn theo cái kiểu là cắt lát ra kiểu như thế này, hay là các bạn muốn nó kiểu xay thế này, hay là các bạn muốn nó kiểu dạng steak ấy, là dạng steak nó sẽ kiểu cắt thế này và cái độ dày sẽ dày hơn. Hoặc là thậm chí là họ sẽ có những cái khay mà cắt té sẵn cho mình. Cái khay này này là để xào. Đó. Ở Mỹ họ lười và họ sẽ làm sẵn cho mình tất cả mọi thứ. Đây là cái chỗ mà mình mua cái thạch. Nếu như mà các bạn còn nhớ cái post mà cái loại thạch mà để mình kiểu ăn vào mỗi khi mình đói ấy, thì đây là cái loại đấy. Mình hay mua cái loại vị dâu và các bạn thấy là có chữ sugar free nhá. Và nutrition fact là có mỗi 5 calo thôi. Và gần như là không fat, không carbs, chỉ có 1 gram của protein ý. Gần như là không có gì ấy. Kiểu đó. Mình nghĩ là bình thường nếu như mà các bạn mua cái bột rau câu không ở Việt Nam mà không đường ấy, thì mình nghĩ nó cũng hoặc là 0 calo hoặc là có mỗi đến tầm 5 calo thôi. Đây là cái quầy rau ở Mỹ. Thì ở Mỹ thì họ sẽ không nhiều rau kiểu rau lá ấy, mà họ sẽ nhiều củ hơn. Tức là có thể đấy là cái củ xong rồi squash, mình không biết củ là gì, hoặc là củ zucchini là cái kiểu mì ngòi ấy. Như đây là rau là củ nó không biết. Có là eggplant, đó là cà tím, nói chung là có thêm mấy cái loại củ hơn là mấy cái kiểu rau mà nó có lá ấy. Còn nếu rau có lá thì nó sẽ có cái bắp cải này, lettuce salad này, có súp lơ, cauliflower này. Đó. Tại vì kiểu mình không phải là nấu ăn rất kiểu thường xuyên, tại vì mình có meal plan trong trường ấy, nhưng không dám kiểu mua quá nhiều, không phải để sẽ hỏng. Ở Mỹ thì họ cũng có những cái chỗ mà bán những cái đồ ăn sẵn ấy, tại vì người Mỹ kiểu họ lười nên là họ mới có những cái chỗ mà bán sẵn một cái bát, nhiều những bát thế này. Thì thường là những cái đồ ăn đóng gói nó sẽ không healthy, nhưng mà ở đây họ sẽ có những cái công ty như họ sản xuất những cái đồ ăn sẵn nó kiểu healthy, ví dụ như là kiểu cái công ty này là Healthy Choice, thì họ sẽ làm sẵn cái loại này lại là grilled chicken masala này, thì họ cũng sẽ để sẵn luôn là một cái bát này là sẽ bao nhiêu calo các thứ. Hoặc là họ sẽ có những cái loại khác mà nó healthy hơn, cũng là gà nướng với cả súp lơ. Nói chung là đây là những cái loại đồ ăn sẵn mà nó vẫn có thể healthy. Sẽ là những cái người mà họ không có thời gian nấu ăn nhưng mà họ muốn ăn healthy, và cũng có cả nutrition khác ở trong này luôn. Mình thấy ở Mỹ thì cái grocery bên này nó rất là hay, tại vì nó phục vụ cho tất cả các kiểu loại người ấy. Bao gồm cả loại như kiểu ăn bình thường cũng có, mà ăn kiêng cũng có, loại tất cả các loại ăn kiêng đều có, cả gluten free này kia. Nên mình thấy là ở bên này thì mua đồ ăn là dễ là mua đồ ăn Việt Nam. Nhưng mà mình đi Big C thì mình thấy là tìm những cái đồ ít béo hoặc là ít đường là không, nó rất là khó ấy. Như kiểu tìm mãi thì mới ra mới có một cái loại, hoặc là mua ở Vinmart thì mình nghĩ là nó còn ít hơn cả Big C. Mình chưa thử ở Lotte Mart bao giờ, nhưng mà mình thấy là ở riêng ở Việt Nam mình tìm những cái đồ gì nhẫn kia rất là khó. Vậy là hết video của ngày hôm nay rồi. Đó là những gì mình muốn cho các bạn thấy ở siêu thị bên Mỹ và những gì mình mua khi mà mình đi siêu thị bên Mỹ. Đáng nghĩa là mình sẽ quay thêm một cái màn chào hỏi lúc mà mình thanh toán tiền xong ấy, nhưng mà tại vì là cái xe của trường mà để đón mình nhanh quá mình không kịp. Cảm ơn các bạn đã xem và mình cũng thật sự xin lỗi vì sự delay video quá lâu. Mình mong các bạn là vẫn tiếp tục ủng hộ mình và sẽ
đón xem những video sắp tới. Bye bye.